có nhà có ở nhà đây là thử nhà đi vào nhà bắt tay kìa bắt tay ở nhà ngoan này hả bắt ở nhà ngoan này rồi đi vào này
Rảnh đấy. Rảnh mà người nổi cái nồi 2 cân với cắt 12.000. 12.000 Cân.
để dưa ở đấy cho nó kiểu gì nó cũng bán được thôi, kiểu nó quen rồi ấy. Dưa bảo là nó có bán trên 10.000 dưa lên này 5.000 nhưng mà năm nay nó bán đắt. Đây hỏng rồi. Ăn Dưa bởi nhặt về. qua đường. Rồi lấy bông. Mang nữa à bà? À, đó tìm được cả mang nữa rồi. Ngô đi chú. Cái nào cũng ngon mà chú. Hạt ngon. Cái này bé này ngọt lắm. Đất nó không tốt mấy hết. Nhiều. Ủa đã nó cái nó để nha. Này á cảm ơn đấy. Nhà nó qua. Hay là mỡ ấu hay là mỡ ấu. Đây cái túi đó. Mình bắt đầu không ơi được cả rồi nó Có thứ à? Ok em xin nhé. Lấy một túi hai túi. Một túi thôi. Hai bó rồi. Hạt đen nữa ngon lắm rồi. Hạt thảm ăn, hạt thí ăn nè. Thôi đó ăn cái tiêu đi. Bạn đi á. Cho 2 túi. Em còn nấu cái dưa lê kia. Lê cắt hai lên. Để tí nào cũng được. Túi nào cũng được. Em mua đi cháu. Biển to quá cháu không có bu lại á. Đấy nhá. Hai túi. Bác cho tiền một túi đấy. 10.000 cơ mà. Cho chị lấy túi. Lấy túi này. 10.000. Cô bán ở gì? Ngon nhỉ? Đây 2 túi. Được tiền đấy.
Tôi đến nhà rồi, con ở nhà đấy. Đi. Chạy. Con này hư này đừng có mà nhong nhong à. Bây giờ mệt gạ à. Con ngồi đây chơi đi. Con cái này để ngồi cho con ăn nhé. Ngồi để bể ở kia đấy. Đi. Bạn á. Các con bận nữa nhá. Lúc này ai bảo con bận. Em có ăn ngô không? Ăn ngô đi. Ăn ngô nhé. Con ăn đi. Đây là đùa trọng nhá. À, trọng ở đây cho em. Trọng ở đây cho em nhá. Ui nào, cắn. Cắn á. Mẹ mua cái này cho con này. Ngon không? Ngon quá. Thì con ăn nhé. Sau thì mẹ đi kia hái dưa cho con nhé. Ở kia mẹ thấy có dưa to to ấy nhé. Đấy, ăn đi. Cho mẹ ăn đi. Ngon không? Ăn đi. Ăn xong xuống ăn dưa. Ăn hết nhé. Cây trên bà dây dây giá để cây trên bà Quả đây nhé, mẹ đi kia hái dưa cho con nhé. Ôi rồi em à, con vịt ở đây làm hết đâu của mình hỏng hết rồi. Mẹ hái dưa ở đây em ơi. Mẹ được quả dưa to này. Quả dưa to đủ này. Đâu vào đây ngồi ăn đó. hai nhà mẹ ăn. Hả? Hai nhà mẹ ăn. Ui, quả dưa to thật nhỉ. Em thích không? Thích à? Để gọi cho em ăn nhé. Mẹ trồng ở kia ấy. Chịu con. Thế hát cho mẹ nghe đi. Này không dành tao á. Bài không dành tao hết cho đùm phát đi á. Nói ai? Không ngồi mày tao. Các bạn à? Các bạn ở trong lớp nói như thế à? Ừ. Các bạn hư thế. Chết là lai à. Chết là lai à. Ui dồi, ngon quá em ạ. Đây này. Ăn xin á. Rồi này, đây. Con ăn mẹ ăn miếng to nhá. Con ăn miếng bé nhá. Ngon Mẹ này. ăn mình ca nè. Mẹ sẽ ăn miếng to nhá. Mẹ ơi bà bệnh đâu? Ba bạn ở घर ăn cay nhá. Để em đi với. Rô à?
Gì? Mẹ đi ba bánh. Mẹ đi ba bánh. Mẹ đi ba bánh.